Một người dùng Reddit có tên là KBR2 đã có chia sẻ lên nền tảng này một cảnh quay rất đáng lo ngại. Người này cho biết lúc bấy giờ tầm khoảng hơn 9 giờ tối, ngay bên trong khu săn sâu nhà anh bất ngờ xuất hiện những con nai rừng rất dễ thương đang tìm kiếm thức ăn quanh đó. Đó là một cảnh tượng hiếm gặp nên nhanh tay người này đã dùng điện thoại quay lại. Nhưng một điều không ngờ đã ẩn hiện ma quái bên trong cảnh quay ấy. Xem nha. Được biết ngôi nhà này nằm trong một khu trang trại đã hàng trăm năm tuổi và cũng cách rất xa thành phố nên rất yên tĩnh. Người chia sẻ đoạn phim này tiết lộ rằng ngôi nhà này đã có một quá khứ rất đen tối. Đến tận bây giờ giới chức trách vẫn chưa thể xác định cái chết bất thường của người chủ trước. Và trước khi quay được hai gương mặt đáng sợ này, xung quanh nhà đã từng xảy ra những điều kỳ bí, như là đôi khi họ nghe thấy những tiếng bước chân đi trên mái nhà, và trực tiếp nhất là những cánh cửa phòng trong nhà luôn tự đóng mở rất ma quái. Sự kiện gần đây nhất là sự hiện ra đáng sợ của hai gương mặt đầy sát khí ở khu săn sâu này. Nếu bạn là người thường xuyên theo dõi kênh, chắc chắn bạn đã biết đến những sự kiện đáng sợ này của Rosanna. Cứ nghĩ rằng đó là những điều đáng sợ nhất mà cô ấy đã trải qua, nhưng không phải như vậy. Khi các sự kiện ma quái kia dường như ngày một trở nên ghê rợn và đáng sợ hơn gấp nhiều lần. Gần đây trên trang cá nhân của mình, Rosanna đã cập nhật thêm một vài đoạn phim đáng sợ khác cho những ai quan tâm đến những điều quái dị đang xảy ra trong nhà cô. Đầu tiên là cảnh quay lúc nửa đêm này. Rosanna nói rằng cái đầu con mannequin kia đã ở đó từ lâu, nhưng đêm hôm đó nó đã khiến cô toát mồ hôi lạnh, bởi cho dù cô di chuyển đi đâu, nó cũng nhìn theo cô đến đó. Ghê rợn hơn khi cô nói rằng dừng lại đi, lập tức đâu đó có một giọng nói trả lời không. Sau những điều kinh khủng đã xảy ra, Rosanna đã quyết định tìm chỗ ở mới cho các con. Còn cô sẽ ở lại bên trong ngôi nhà đáng sợ này. Và chuyện gì đến cũng đã đến khi con mèo Loli của cô đột nhiên trợ chứng. Nó đang kêu gào bên ngoài hành lang. Biết chắc điều ma quái bắt đầu xảy ra, nhưng Rosanna không thể lường trước những gì xảy ra sau đó, bởi nó đã vượt quá sức tưởng tượng của cô khi chính mắt cô ấy nhìn thấy một sự hiện ra đầy khiếp đảm như thế này. Loli.
Lily. Lily. Cảnh tượng kinh hoàng hiện ra trước mắt không khác gì trong các bộ phim ma quỷ kinh dị. Một dáng người đen như bị đốt đứng bất động ngoài hành lang như đang trực chờ Rosanna. Khi cô ấy lùi lại và tiến ra, dáng người kia cũng tiến tới. Cho đến khi người phụ nữ không còn đủ can đảm chui xuống gầm bàn thì dáng người quái dị kia đã đứng ngay cánh cửa ra vào từ bao giờ. Rosanna cho biết thêm, sau khi trải qua sự kiện rợn sống lưng này, cô đã bị sốt nặng và nôn mửa, nhưng không rõ nguyên nhân do đâu, bởi chính bác sĩ đã khám cho cô nói như vậy. Và sau sự kiện kinh hoàng của đêm hôm đó, Rosanna đã dọn ra khỏi ngôi nhà và cô ấy còn dự định sẽ khởi kiện người đã bán căn nhà bị ma ám này cho cô. Tanya, người Bulgari, đến từ trang TikTok House Hunted, thường xuyên chia sẻ những cảnh quay đáng sợ về một thế lực huyền bí đang xảy ra mỗi ngày bên trong căn hộ của cô. Và đây là một trong số nhiều sự kiện ma quái đáng sợ đó. Xem nha. Tanya chia sẻ rằng lâu nay những hoạt động đáng sợ tương tự như thế vẫn xảy ra, giống như chúng chỉ muốn chứng minh rằng chúng có tồn tại bên trong ngôi nhà này. Ngoài ra, chưa một lần chúng tác động trực tiếp đến cô, cho đến một đêm nọ khi Tanya đang chuẩn bị lên giường, đột nhiên những tiếng động lạ lại phát ra đâu đó trong nhà. Lập tức cô ấy đi kiểm tra, để rồi nhìn thấy tận mắt điều đáng sợ này. Mà quái thay, khi đó chiếc áo khoác của cô đang bay lơ lửng trong không khí, giống như đang có ai đó mặc nó vậy. Và ngay khi có sự xuất hiện của Tanya, chiếc áo khoác đã tự động rơi xuống sàn. Và cho đến nay, những sự kiện rợn người vẫn đang xảy ra trong nhà của Tanya. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể tìm đến trang TikTok cá nhân của cô ấy để xem được nhiều hơn nhé.